Borat. Thì bây giờ Hạnh Lê xin một lần nữa giới thiệu đến quý vị ông Mark Borat là một trong những VP của Flagstar Bank. Mark, so to those people who do not know who you are, could you please introduce yourself? Great, thank you. We've only known each other now for 16 years. A very short period of time. A very short period of time, yes. Especially at my age. Yeah. Again, you said my name, Holly said my name several times. I'm Mark Borat. I'm an account executive, assistant vice president of sales for Flagstar Bank. And you really want to know who Flagstar Bank is. You heard that I've been with them for at least 16 years. I've been in the mortgage business much, much longer, and I'm embarrassed to tell you my age. Flagstar Bank is a very large, what they call a super regional bank with $125 billion in assets. What does that mean for you? That means as a mortgage lender, we're going to be here for you. I'm sure you've heard over time, companies like Countrywide went out of business, New Century went out of business. Flagstar Bank is here. I can't say the word forever. I'm not going to live forever, but we're going to be here to take care of all your mortgage needs. Yeah. And I'm here to help Holly, help you to get your homes purchased or to do a cash out refinance or a standalone HELOC or whatever it is that you need. So we do agency loans, we'll do government loans like FHA and VA, we'll do jumbo loans, we'll do construction loans, we will do renovation loans. We actually almost do it all. There was one thing that you said that was kind of important. We're talking about the inventory. Right. And something happened in the financial crisis. When all those homes, if you remember, went into foreclosure, very big companies bought up huge swaths of homes. Huge. They're not selling them. Right. They put them out to rent. And if ever they sell, we'll see prices come down. Right. As long as they keep holding, yeah, we're going to help you get your borrowers, a home. We can help with that. But the thing is that not everybody can qualify for an agency loan, an FHA loan, a VA loan. Sometimes something happens, and the borrowers don't know that there are still loans that are available to them, and they're called non-QM. QM stands for qualified mortgage. I'm not going to get into the technicalities, but they are, let's just say, a mortgage out of the box. Right. So there are things that can get into the way. I'll get into the specifics, but each of you have to look at your own personal situation. And if you feel that you can't get a mortgage, you have to speak with Holly. Yes, thank because you. She will be able to come up with alternatives for you. Yeah, thank you. Thưa quý vị, để Hạnh Lê sẽ dịch lại một chút xíu. Trong cái khả năng của mình ngày hôm nay, Hạnh Lê sẽ cố gắng nói tiếng Anh và tiếng Việt và sẽ dịch lại trong cái khả năng của mình để cho quý vị có thể hiểu được. Thì trước hết thì thưa quý vị, ông Mark và Hạnh Lê biết nhau phải nói là trên 16 năm từ khi Hạnh Lê làm việc với Flagstar Bank. Và thưa quý vị là chúng tôi làm việc chung với nhau trong cái thời gian khá lâu như vậy. Thì ông biết rằng là Hạnh Lê thì phải nói là làm trong cái nghề lâu và phải nói là có rất là nhiều những cái thăng trầm cũng như là nhiều những cái chương trình loan mà chúng tôi đã go through trong cái thời gian vừa qua. Tuy nhiên thì nói một chút xíu về ông Mark Borat, khi mà quý vị nào mà chưa có biết về ông thì thưa quý vị, ông có what you have 30 plus year experience, right? And I'm only slightly less. Slightly less. So chút xíu khoảng gần 30 năm kinh nghiệm cùng với ông Mark Borat. Và thưa quý vị, thì trong ngân hàng mà ông đang làm việc thì phải nói là có rất là nhiều cái chương trình khác nhau. Nhưng mà một trong những cái chương trình mà có lẽ rằng là nếu mà mình cảm thấy là mình không có qualify cho cái chương trình nào hết thì sẽ có một cái chương trình gọi là
out of the box, nghĩa là không có nằm trong một cái guideline nào để mà quý vị có thể qualify được để mua một căn nhà hoặc là refinance. Ngoài ra thì nói thêm một chút xíu về cái ngân hàng mà Hạnh Lê làm việc cùng với ông, thì First Bank là một trong những ngân hàng rất lớn. Họ có tới 120 billion, là không phải là million nữa mà là billion, là tỷ về cái asset của họ, và có hơn 35 năm kinh nghiệm trong cái việc mà cho mượn loan. Và họ cung cấp rất là nhiều những cái loại loan khác nhau, ví dụ như là FHA loan, VA loan, rồi USDA loan, rồi conventional loan, rồi QM loan, thì rất là nhiều những cái loại loan khác nhau. Ngoài ra còn có những cái loại loan như là jumbo loan, thưa quý vị, cũng như là construction loan, rồi renovation loan, là những cái loan nào mà mình cần phải làm loan để mình sửa lại những cái căn nhà của chúng ta. Ngoài ra là còn có những cái equity line of credit, là những cái tiền mà mình lấy ra từ trong căn nhà của mình, nó gọi là second standalone equity line of credit. Và mình cũng có thể nói thêm nữa là rất là nhiều những cái chương trình khác mà trong một vài giây phút nữa chúng tôi sẽ đi go through những cái chương trình đó. Cái show lần rồi đó thì Hạnh Lê đã gửi đến cho quý vị rất là nhiều những cái chương trình, nhưng mà ngày hôm nay thì chúng tôi sẽ đi sâu vào những cái chương trình đó để cho quý vị có thể hiểu rõ hơn. Và ngoài ra thì ông Mark cũng có nói thêm là dù cho rất là nhiều những cái ngân hàng, ví dụ như Countrywide họ go out of business, hoặc là những cái ngân hàng khác mà họ làm về mortgage, họ cũng go out of business rất là nhiều, nhưng mà đối với First Bank thì luôn luôn vững chắc và vững chãi. Đó cũng là một trong những cái nguyên nhân và lý do tại sao lên chọn và làm việc rất nhiều với lại First Bank. Cho nên một lần nữa thưa quý vị, những quý vị nào mà cần những cái mortgage loan và cần những cái approval để mà có thể có được những cái qualification cho mình, cho gia đình mình, thì quý vị nhớ gọi cho Hạnh Lê ở 714-290-1755, 714-290-1755. Và tiếp tục thì ông có nói về những cái non-QM loan, là những cái loan mà phải nói là nó không có nằm trong một cái guideline nào chính xác hết, mà nó có thể là nó sẽ dễ dàng hơn cho một số những người, ví dụ như là self-employed, là những người mà đi làm không có phải đi làm W2, đi làm 1099, hoặc là mình tự làm chủ chính bản thân mình. Thì ngày hôm nay có mặt của ông một lần nữa sẽ giải thích cho quý vị thêm về nhiều cái chương trình loan khác nhau, và cũng như là cùng với chúng tôi thì Hạnh Lê sẽ giúp cho quý vị có được những cái căn nhà như mơ ước, mua những cái căn nhà hoặc làm refi những cái căn nhà của mình. With that, I just explained to my viewer. So we're gonna. My next question is: you were talking about a lot of different loan programs. So what are they and who they are for? Great. So most of the time, they are for people who, for whatever reason, can't qualify for an agency loan, a conventional loan from Fannie Mae or Freddie Mac, or can't qualify for an FHA loan. Right. It doesn't mean that they have to have bad credit. There are circumstances that people face that just don't allow them to get those loans because they have to fit agency guidelines. For example, I just had a very good borrower, very good credit, lots of assets, and I mean lots of assets. Yeah. And they couldn't qualify for a conventional or for a jumbo loan because they didn't file their 2022 taxes yet. So he's self-employed. We were able to get him, as I said, a $2.4 million loan. The house, I believe, was $2.8 million. And that's with bank statements only. Wow. So you can't use bank statements to qualify for conventional, FHA, VA, any of those other loans. Only a bank statement program, which is by definition non-QM. So good credit borrower couldn't qualify for the regular programs. He got his house, and guess what? He's very happy. Yes, definitely.
And here's the important thing. There is a saying out there that you're going to marry the property, but you're only going to rent the mortgage. Because he knows that his rate was, a somewhat above the conventional rates. But he knows that when when rates start coming down, he'll refinance. Right. That's why it's only rent the mortgage. Right. I like that. Thưa quý vị, ông nói một cái câu rất là hay. Bây giờ Hạnh Lê sẽ cố gắng giải thích cho quý vị để cho quý vị có thể hiểu được là ông vừa mới gửi cho chúng ta những cái điều gì. Thì thưa quý vị, Hạnh Lê hỏi ông là như vậy là những cái loan mà non-QM là những cái loan gì? Thì ông nói là có một số những cái người mà đi mượn tiền thì không phải là người ta không có cái credit, hoặc là người ta không có cái tiền trong băng, nhưng mà some reason, cho một vài những cái lý do thì họ lại không có đủ để qualify cho cái chương trình cho cái chương trình conventional bình thường, cho nên là phải apply và nhờ vào những cái chương trình non-QM. Mà thưa quý vị, những cái chương trình non-QM mà Hạnh Lê hay gửi đến cho quý vị đó là cho nên Hạnh Lê hay nói là chúng tôi làm những cái loan khó chứ không có làm những cái loan dễ. Thành thử ra là những quý vị nào mà có những cái trường hợp mà complicated thì đó là cái lúc mà Hạnh Lê giúp cho quý vị. Thì ông cũng nói thêm rằng là ví dụ như là một người có đủ access, có đủ cái credit, nhưng mà tại sao lại không lấy được cái loan? Có nhiều khi là tại vì họ có những cái trễ mortgage, có những cái mortgage mà bị trễ, hoặc là mình có thể, nhưng mà cái đó nó đã lâu lắm rồi, nhưng mà nó vẫn ảnh hưởng tới cái record, nhưng mà không phải là cái credit nó bad đâu. Nhưng mà đối với những quý vị nào mà mình đang làm self-employed thì ông có thể qualify cho quý vị một cái chương trình gọi là bank statement. Thì quý vị chỉ cần apply qua cái chương trình bank statement mà thôi. Ví dụ như là một người khách hàng không có cái thuế của năm 2020 và chỉ có một năm thuế thôi thì mình vẫn có thể làm được. Và ví dụ như một người khách hàng có thể chúng tôi đã làm được có tới là 2.4 triệu cho cái nợ của họ, mà trong khi đó thì họ nghĩ là họ không có đủ để qualify. Cho nên là quý vị đừng có mất cái hy vọng khi mà quý vị đi mua một cái căn nhà và sợ rằng là mình không có đủ để mà qualify. Và ông nói thêm một câu mà lại rất là thích là mình marry cái property, nghĩa là mình mua cái property xong, nghĩa là mình marry nó là kể là nó dính với mình rồi. Nhưng mà mình chỉ có rent cái mortgage mà thôi, nghĩa là cái mortgage mình mượn xong, ví dụ như là vài năm nữa cái tiền lời nó xuống thì mình luôn luôn có thể refinance nó lại, chứ mình không có mất mát gì hết. Cho nên nó sẽ apply cho cái tình trạng hiện tại bây giờ của mình, là ví dụ cái tiền lời của mình có thể là sẽ là 7 chấm, nhưng mà khi mà mình vài năm nữa cái tiền lời nó xuống thì là mình có thể refinance lại. So I really like what you said, marry the property but rental the mortgage. Yeah. So you know, the interest is always can change, right? And we can always refinance. So we're not going to stuck with it like you marry it. So again, one more time, so những quý vị nào mà đang cần những cái những cái tiền lời, những cái chương trình loan mà khó thì quý vị cứ gọi cho chúng tôi ở 714-290-1755. So with those non-QM mark, there's a lot of should I say more flexible for the self-employed people and for the 1099 people. Yes, well, so in this first case, we were flexible on the income. Right. Because again, it was a source of income, bank statements, that's unique only to that program. Right. And there are other forms of alternative documentation. Like, for instance, a self-employed borrower on a conventional loan, depending upon the agency. If you're self-employed, they mostly want to have 2 years' worth of tax returns. Sometimes you can get an exception for one under certain circumstances. Would under you approve or LP or DU, something Right. like that? Yeah. But with
a non-QM, you can use 1 year's worth of tax returns. That's called alternative documentation. With conventional loans, they want your debt to income ratio. So that's all your debts, all your debt payments divided by all your income monthly, not to exceed 45%, except under certain circumstances. And the maximum you can go to is 50. Right. With non-QM loans, Yeah. you can go up to 55. Yes. So that's another nice Benefit. alternative. Yes. Yes. A tremendous benefit. Fannie Mae and Freddie Mac, FHA and VA want to see clean mortgage history, Right. or they want to see that if it's a first-time home buyer, that they made rental payments. And it's got to be made on time. Right. Upon occasion, they will allow late, but it's rare. Right. There are certain programs we have, like Advantage, that will allow mortgage lates in the last 12 months, just no 90-day mortgage late. So if you were late on the mortgage 5 times and you were 60 days late, you could still get a loan done. Right. That in itself is pretty amazing. Okay, let's say somebody just wants to have the lowest payment. So what do? Maybe you want an interest-only loan. So Fannie and Freddie and those don't offer interest-only loans. Under non-QM, you can get a 30-year fix with 10 years interest only, or a 40-year fix with 10 years interest only. So at the end of the 10 years, it becomes a regular, fully amortized. That means you're making the full payment of principal and interest for the next either 30 or 40 years. And with the 40 years, of course, you're going to have the lower payment. Right. Và thưa quý vị, một chút xíu là cho những người nào mà là self-employed đó, thì mình có nhiều khi mình không có chứng minh được 2 năm thuế, thì mình có thể chứng minh được 1 năm thuế, nhưng với cái chương trình mà bình thường thì chúng ta luôn phải chứng minh 2 năm thuế, thì nó sẽ khó hơn so với cái chương trình gọi là non-QM tại băng của chúng tôi. Và cái điều đặc biệt đó là đối với những cái loan như là Fannie Mae, Freddie Mac loan hoặc là những cái loan FHA thì họ sẽ cần khoảng 45% debt ratio. Nhưng mà đối với những cái non-QM loan, những cái sometimes thì nó sẽ lên tới 50%, nhưng mà đối với những non-QM thì nhiều khi nó lên tới 55% debt ratio, thì nó sẽ có thêm cái phần có thêm cái flexible hơn cho cái người đi mượn tiền, và do đó thì nó là một cái alternative cho những người self-employed để mà chúng ta có cái khả năng mà đủ để qualify. Cho nên nhiều khi quý vị không có qualify cho những cái chương trình loan thường thì quý vị đừng có bị lo lắng, bởi vì chúng tôi cũng có thể làm được những cái chương trình loan khó đó cho quý vị. Và ngoài ra thì còn rất là nhiều những cái chương trình loan khác nữa mà Ly chỉ cố gắng gom gọn lại trong một cái thời gian ngắn ngủi của chúng tôi mà thôi. Cho nên là đến đây thì Hạnh Lê và ông Mark sẽ take một chút xíu break, và chúng tôi sẽ trở lại trong phần 2 của cái chương trình đặc biệt này. Và Mark, so we're gonna go take a little break and then we can come back and go deep more into some of other loan programs. Excellent. Thank you.